Trong khoảng thời gian này, chắc hẳn chúng ta sẽ có nhiều thời gian để ở nhà học tập hoặc làm việc hơn đúng không? Và mình nghĩ đây cũng là một khoảng thời gian phù hợp để dọn dẹp lại nhà cửa hay chính căn phòng của mình nữa đấy. Dọn nhà, phân loại đồ đạc, vứt đồ đạc luôn là một cái gì đấy nặng nhọc và mất thời gian. Cho dù cả bạn cả mình đều biết rằng việc đó là việc nên làm. Tuy nhiên, không chỉ lối sống tối giản mà trong tất cả các lối sống khác cũng vậy. Khoa học đã chứng minh rằng việc dọn bớt những đồ đạc không cần thiết trong nhà không chỉ giúp chúng ta giảm bớt áp lực mà còn có thể nâng cao sự tập trung của bản thân. Thay vì cứ giữ những suy nghĩ tiêu cực về việc dọn dẹp đồ đạc thì chúng ta nên xây dựng thói quen đó bằng cách áp dụng những chiến lược cụ thể, biến nó trở thành một công việc hiệu quả và mang lại sự thoải mái cho bản thân. Vì vậy, trong video này, mình sẽ chia sẻ với các bạn 5 bước, hay gọi là 5C mà mình đã áp dụng để dọn dẹp tất cả những đồ đạc không cần thiết trong nhà. Và mình sẽ lấy tủ quần áo của mình là ví dụ nhé. Ok, bắt đầu thôi. Điều đầu tiên đó là bạn hãy xác định vị trí trong căn phòng mà bạn muốn dọn dẹp. Vì mình đang ở trong một căn studio nên mình sẽ chia các vị trí như thế này. Bạn càng xác định rõ và chia nhỏ vị trí dọn dẹp bao nhiêu thì hiệu quả dọn dẹp càng cao lên bấy nhiêu. Hơn nữa, bạn sẽ không cảm thấy choáng ngợp khi phải dọn dẹp cả một căn phòng lớn. Tiếp đến, hãy dùng điện thoại hay một mẩu giấy, nốt thật chi tiết những mong đợi của bạn với từng vị trí mà bạn cần dọn dẹp. Mình sẽ nốt lại như thế này. Tôi muốn từng ngăn kéo quần áo của mình có lượng quần áo vừa đủ. Tôi muốn chia áo phông của mình theo những tông màu riêng. Tôi muốn tủ quần áo chỉ có lại những đồ mới và còn dùng tốt. Tôi muốn ngăn kéo và tủ của mình được lau chùi sạch sẽ. Trong bước thứ hai này, bạn chỉ cần chuẩn bị những vật dụng cơ bản trong khả năng của mình. Mình sẽ chuẩn bị một túi rác để đựng rác nếu có, một túi rác để đựng đồ cũ và một chiếc khăn để lau chùi. Đây là một bước quan trọng. Tùy vào vị trí mà bạn đang dọn dẹp thì bạn hãy phân loại đồ đạc trong vị trí đó thành những nhóm khác nhau. Trong video này, mình sẽ chia quần áo thành các nhóm như sau: áo tối màu, áo sáng màu, quần tối màu sáng màu, đồ lót, tất và phụ kiện. Ok, đây là bước chính và cũng là bước quan trọng nhất. Chọn và lọc ra những đồ cần thiết, không cần thiết. Với mỗi món đồ trong từng nhóm, bạn hãy sử dụng quy tắc 10 giây. Trong 10 giây ấy, bạn hãy cầm đồ vật lên và tự hỏi với bản thân là liệu món đồ này có khơi gợi niềm vui hay không. Đây chính là nguyên lý dọn đồ của Marie Kondo. Hãy để ý rằng liệu cái món đồ đấy có tính hữu dụng cao trong cuộc sống hàng ngày của bạn, hay có một niềm vui hay niềm hạnh phúc nào gắn kết bạn với đồ vật đấy hay không. Tất nhiên, việc nhìn ra niềm vui đối với đồ vật đôi khi là rất khó để nhận thấy, nhưng mà mình sẽ lấy ví dụ như này nhé. Nhờ có chiếc áo chống nắng này mà khi đi xe máy mình cảm thấy dễ chịu hơn, vì mình không còn bị cái rát của nắng làm cho mất tập trung và da mình cũng được bảo vệ khỏi tia UV gây hại. Chính vì thế mà mình có thể sử dụng chiếc áo này thường xuyên. Đây là niềm vui mà mình nhận ra sau khi thay đổi góc nhìn của bản thân, và nó rất có ích trong việc xác định xem đồ vật này có nên giữ lại hay là không. Có vài chiếc áo và quần khá đắt tiền mà mình đã mua chỉ vì hứng thú nhất thời lúc đó, nhưng khi mang về nhà, mình mới chỉ sử dụng được vài ba lần. Nếu mình giữ chúng lại thì điều mình nuối tiếc thực chất là giá trị số tiền của đồ vật chứ không phải là giá trị sử dụng của nó. Vì thế, mình xếp riêng chúng ra một nhóm để bán lại trên các trang thương mại điện tử vì chúng vẫn còn khá là mới. Chiếc áo này là quà tặng mà mình được nhận năm ngoái. Mình rất cảm kích tấm lòng của người tặng, nhưng thực lòng đây không phải chiếc áo mình thích và sử dụng thường xuyên. Vì vậy, mình cũng xếp riêng nó ra và sẽ bán lại về sau. Khi một món quà được trao đến bạn thì điều duy nhất không bao giờ mất đi chính là tình cảm giữa người tặng quà và bạn. Và mình tin rằng người tặng quà cũng sẽ không thoải mái đâu khi biết rằng món quà mà họ tặng không có tính hữu dụng cao với bạn. Nhưng nếu bạn vẫn cảm thấy quá áy náy khi phải vứt đi một món quà người khác tặng thì mình có một giải pháp cho bạn. Đó là hãy chụp ảnh món quà đó lại và lưu nó trên điện thoại hoặc Google Drive. Điều này mình đã học được qua tác giả Sasaki Fumio trong cuốn sách Lối sống tối giản của người Nhật. Điều này vừa giúp bạn giảm bớt một gánh nặng khi phải giữ một món đồ không có tính hữu ích nhưng lại cảm thấy áy náy khi phải vứt món quà đó đi, vừa giúp bạn ghi nhớ sâu về món quà cũng như người tặng món quà hơn là việc để nó trong tủ. Thậm chí bạn có thể lấy ảnh đồ vật ra và xem lại mỗi khi cần nhớ. Với những món đồ mà bạn tự nhủ sẽ sử dụng vào một việc gì đó trong một thời điểm nào đó trong tương lai thì tin mình đi, một lúc nào đó chính là không bao giờ đấy. Mục đích của đồ đạc là để phục vụ cho nhu cầu hiện tại và thiết thực của chúng ta. Việc mua quá nhiều đồ chỉ vì một mục đích lớn nhất đó là dùng vào một lúc nào đó, vô tình sẽ khiến căn nhà trở thành một kho tích trữ đồ đạc, điều mà mọi cửa hàng tiện lợi, trang thương mại điện tử hay siêu thị đã làm thay cho bạn rồi. Nhưng tất nhiên, bạn cũng không nên áp dụng một cách cứng nhắc việc này vào mọi khía cạnh trong gia đình. Sẽ có những hoàn cảnh mà chúng ta phải tích trữ đồ đạc hay gia đình bạn phải tích trữ đồ đạc cho những mục đích cá nhân của mỗi thành viên trong gia đình. Thế nên, bạn hãy áp dụng mọi thứ một cách có chủ đích nhé. Suýt quên, những cái món đồ mà bạn định bán lại thì hãy đảm bảo nó còn mới hoặc ít nhất là sử dụng tốt nhé. Và đừng quên vệ sinh sạch sẽ nó trước khi trao cho người chủ thứ hai. Và đây là bước cuối cùng rồi. Sau khi đã hoàn thành những bước trên thì bạn hãy dùng rẻ hoặc là khăn ướt để lau vị trí của những đồ đạc và xếp chúng vào những vị trí mà bạn mong muốn nhé. Sau khi lau xong tủ quần áo, mình sẽ chia hai ngăn trên cho áo phông,
một ngăn là áo sáng màu, một ngăn là áo tối màu. Cũng như vậy, 2 ngăn dưới, một ngăn dành cho quần dài mềm mặc ở nhà, một ngăn dành cho quần short và quần đùi tại nhà. Cuối cùng, mình để 2 ngăn dưới cùng cho quần dài formal và đồ lót, tất cũng như phụ kiện. Việc này không chỉ giúp cho tủ quần áo được gọn gàng mà còn giúp mình tiết kiệm được rất nhiều thời gian tìm cũng như chọn đồ. Sau đó, tùy vào số lượng vị trí mà bạn đã để ra ban đầu, hãy áp dụng 5C này lên tất cả các vị trí đấy nhé. Và khi đã hoàn thành tất cả vị trí đó, bạn hãy lấy tờ note ban đầu ra và kiểm tra xem nó có đúng như những gì bạn mong muốn không. Nếu đáp ứng được 80% mong đợi của bạn thôi thì cũng là điều rất là tuyệt vời rồi. Và đây là 5C để dọn dẹp bất cứ vị trí nào trong nhà. Có một điều mà chúng ta cần nhớ là việc dọn dẹp đồ đạc chưa bao giờ là vứt đi càng nhiều đồ càng tốt. Sai lầm này thì mình cũng đã nói ở video lần trước, mình sẽ để link ở trên này nhé. Điều thực sự cần ghi nhớ ở đây là chúng ta nên mua một cách có chủ đích ngay từ ban đầu và đầu tư cho những thứ thực sự hữu ích và mang lại cho chúng ta niềm vui. Như thế thì việc dọn dẹp và tối giản đồ đạc mới không vô tình trở thành một hành động lãng phí và tiêu cực. Và bạn nhớ dành lời cảm ơn đối với cả những đồ vật bỏ đi nhé. Dọn dẹp đồ đạc cũng như tất cả các hành động khác khi được áp dụng một cách khoa học những chiến lược cụ thể thì sẽ trở nên rất hiệu quả. Bạn hãy nốt lại 5C này và áp dụng nó với căn phòng hoặc ngôi nhà của mình. Sau đó hãy chia sẻ kết quả và cảm nhận của bạn dưới phần comment này cho mình biết nhé. Đừng quên like và subscribe để không bỏ lỡ bất cứ video nào tiếp theo của mình. Mình là Đức và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.